Chào mừng các bạn đã đến với kênh Thien Hoa DIY. Rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm một bó hoa bằng tiền để tặng cho người yêu nhân ngày sinh nhật hay Valentine. Và bây giờ mình bắt đầu làm nhé. Mình cần 20 tờ tiền 500k. Sau đó mình gấp cánh hoa sao cho một đầu vung ra thành hai cánh và đầu dưới mình gấp nhọn. Mình dùng băng keo để dán cố định phần đầu nhọn. Sau đó mình dùng xiên que để gắn vào cánh hoa. Mình làm một bông hoa tiền thì có 8 cánh, mỗi tờ tiền mình được 2 cánh hoa. Như vậy là một bông hoa tiền thì mình cần 4 tờ tiền. Và đây là hoa cúc tana bằng giấy, mình đệm như là nhị hoa cho bông hoa tiền. Sau đó mình ráp những cánh hoa tiền vào cái nhị hoa cúc tana để tạo thành một bông hoa. Để bó một bó hoa này thì mình cần chuẩn bị 5 bông hoa tiền. Đây là mút xốp để mình cắm hoa và làm tay cầm. Chiều dài là 25cm, chiều rộng là 5cm và độ dày khoảng 4cm. Bây giờ mình sẽ cắm 3 cái hoa hồng giấy ở giữa. Tiếp theo là mình sẽ gắn 5 bông hoa tiền này xung quanh 3 cái hoa hồng. Sau đó lớp tiếp theo sẽ là lá táo.
Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn thấy video của mình hay, hãy giúp mình like, share và đăng ký kênh nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.